Xin chào anh em nhé. Lâu nay cái tên Zidane đang rất là hot đúng không anh em? Thì chất lượng của Zidane tạo ra video mọi người có thể xem nhá. 皇帝老二，俺老孙来也！ Hoặc là mọi người có thể xem cái video này này. Đấy, mọi người có thể thấy không? Cái góc máy của nó nhé, chất lượng hình ảnh và góc quay của nó cực kỳ là đẹp. Và Zidane hiện tại đang cái tên cực kỳ là hot nhé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho anh em hai cách để tạo video đối với Zidane. Thì một là anh em có thể tạo thủ công, hai là anh em có thể tự động kết nối API của Zidane đối với N8N và anh em thực hiện những tác vụ tự động như tự động tạo video và có thể là đăng bài đa nền tảng luôn mọi người nhé. Thì cái workflow hôm nay mình sẽ hướng dẫn và chia sẻ miễn phí cho anh em luôn. Thì hôm nay này, ví dụ như cái video tự động nhé, video tự động tạo với Zidane và tự tạo add mảng ảnh của mình vào thì mọi người thể xem kết quả nó sẽ tạo ra như thế này. Đấy, thì đây là cái video mà làm thủ công mọi người nhé. Còn đây là video làm tự động này, anh em có thể xem nhá. Đây mình chỉ làm với 8 giây thôi. Đấy, anh em có thể thấy nhé, về chất lượng hình ảnh, về góc quay và âm nhạc nó tự động nó ép vào nhé. Nhưng mà có một cái điểm yếu của Zidane ấy, nó chính là giọng và voice tiếng Việt. Đấy, nhiều khi nó một là nó sẽ rất là lỗi phông chữ, hai là nói tiếng Việt nó vẫn chưa chuẩn. Thì hy vọng sau này Zidane có thể là cải thiện cái lỗi này dành cho anh em người tiếng Việt, anh em tiếng Việt nhé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho anh em hai cách anh em có thể tự tạo một workflow như thế này và tự tạo ra video. Và đây chính là cái video mà mình vừa mới tạo ra. Đây chính là cái video mình vừa mới tạo ra anh em nhé. Anh em thể xem, đây là kết quả đây. Và mọi thứ là mình làm với N8N mọi nhé. Đấy, thì để bắt đầu anh em tạo với Zidane ấy thì anh em truy cập giúp mình vào cái trang là revitapi.com giúp mình với nhá. Ở đây mình đang có các model AI tạo ảnh, AI automation, AI wrapping và AI studio. Thì để tạo video đối với AI thì mình sẽ hướng dẫn anh em sử dụng với AI Studio nhé. Thì mọi người truy cập giúp mình là cái trang là app.revitapi.com hoặc là mọi người có thể là vào trong revitapi.com và chọn là AI Studio mọi người nhé. Ở đây mình đang có tất cả các gói, ví dụ nhé, anh em có thể là mình giới thiệu sơ qua về con app này nhé. Có thể là từ ảnh tạo ra video này. Đấy, và anh em chỉ cần click vào và tự động mình sẽ sao chép đúng cái mẫu này luôn mọi người nhé. Đây là một cái làm mẫu cho anh em có thể lựa chọn vào những cái phong cách mình đã làm cho anh em rồi. Hoặc là video và giới thiệu sản phẩm này, thay đồ đối với AI này, hoặc là sao chép video này. Đấy, mọi người có thể sao chép từ nhảy này, làm clone video để làm affiliate này. Đấy, hoặc là những cái app free mọi người nhé, như là xóa ảnh nền này, xóa vật thể này, xóa watermark này, đấy, làm mờ hậu cảnh này, hoặc là khôi phục phục chế ảnh cũ này, hoặc là nâng cấp ảnh nhé, scale lên 4K đấy ạ. Đây, hoặc là có thể là rất là nhiều thứ và anh em thể ấn vào trong đây mọi người thể xem. Hai nữa là những cái model AI tạo ảnh, anh em có thể thấy ví dụ như là tích hợp đầy đủ tất cả các model AI tạo ảnh như là Nano này của Google này, Seedream này, Seedream 4.5 này, Flux này, Grok này, Kling này, OpenAI này, đấy, ChatGPT đấy ạ. Thì cái giá cực kỳ là rẻ nhá, chỉ có 5 credit thôi. Đấy, hoặc như là Nano mọi người thể thấy chỉ từ 5 thôi nhá. Có những Nano Banana 2 đấy, hoặc là Pro ấy thì chi phí và chất lượng 4K thì nó sẽ đắt hơn một chút. Đấy, hoặc là như video thì video hiện tại bây giờ mình đang có tích hợp là Zidane, Grok hoặc là Kling. Kling sẽ đầy đủ tất cả các model cho mọi người. Ví dụ như Kling 2.5, Kling 2.6, Kling 3.0 hoặc là Kling 1 mọi người nhá. Đấy, hoặc là ví dụ như là motion control thì mọi người chỉ việc tải ảnh, tải video của mọi người lên đây và nhiều khi là không phải from free gì mọi người nhá, tự động sao chép đúng video của mọi người luôn. Hay là KOL AI. Đấy. Đây với workflow nữa, mọi người thể tự tạo workflow cho mọi người. Ví dụ nhá, mọi người thể up cái ảnh của mọi người lên đây, tự tạo workflow ở trên con app của mình luôn. Ví dụ nhá, mình sẽ up cái ảnh của mình lên đây và bắt đầu là mình sẽ add from vào trong đây và tự tạo rất là nhiều mẫu ở trong đây và anh em có thể là thấy là lâu nay nó đang hot về from đấy. Thì ở video sau mình sẽ hướng dẫn anh em sử dụng cái workflow ở trên con app của mình nhá. Thì hôm nay mình chỉ anh em có thể xem cái bảng giá nhá. Đối với những anh em nào ấy làm video về
credit hàng tháng thôi thì mọi người thể tham khảo những cái gói này. Còn những anh em nào làm tự động ấy thì anh em có thể tham khảo cái gói là Unlimited của bên mình. Thì đối với anh em nào mà làm bán hàng này, làm thời trang này mà sử dụng những model Click 2.5 hoặc là tạo ảnh này, mọi người có thể là tạo tẹt ga mọi người nhá, không chỉ trong vòng là 1,6 triệu một tháng mà mọi người tạo bao nhiêu cũng được mọi người nhá. Xử lý 15 luồng cùng một lúc, 8 luồng cùng một lúc và hàng chờ đến 15 luồng thì là anh em có thể là chạy tự động 24/24 luôn, và số lượng tạo ra là tùy theo ví dụ anh em làm N8N này hoặc là chạy tool này thì có thể là cào những cái gói này chạy cực kỳ là nhanh mọi người nhé. Quay trở lại đối với video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho anh em sử dụng là đối với là Sedan 2.5. Sedan 2.5 thì đầu tiên là anh em phải biết được là from. Thì mình ở đây mình có cho anh em một cái kho from. Thì ở đây mình đã có cho anh em một cái kho from. Cái kho from này ấy, là mình cào từ bên Trung Quốc về mọi người nhé. Thì có một cái lỗi ở đây là anh em không thể xem được video ở của bên họ, tại vì là họ không cho không cho cào dữ liệu từ video của họ về, mà cào về là mất phí. Thì cái kho này đây nhá, anh em có thể là vào cái trang là ziumai.com này, mọi người thể là lấy sao chép cái from ở bên đây về. Đấy, nó cập nhật theo hàng ngày. Có những cái from mà đây có thể là mọi người xem được video, nhưng mà đây là mình cũng cào từ đây về và mình sẽ nhưng mà họ sẽ không cho crawl về cái phần là video, nên là mọi người mà muốn xem thì xem tạm ở trên đây và copy ở trên đây, hoặc là mọi người có thể là sao chép cái này, mọi người lên ChatGPT. Anh em lên ChatGPT anh em hỏi ý nghĩa nhá, ý nghĩa from này. Đấy, thì việc của anh em là có thể là thấy những cái này anh em sao chép và lên ChatGPT hỏi là nó sẽ giải thích from cho anh em nhé. Đấy, hoặc là anh em có thể là mất phí, nếu anh em nào mà mất phí ấy, thì mọi người thể xem from ở trên đây. Đấy, còn raw về cả video thì sẽ mất phí mọi người nhé. Anh em nào mà chi trả đâu đó khoảng tầm 20 đô thì có thể là xem from và sao chép video from ở trên cái trang này nhé. Còn nếu mà anh em mà muốn miễn phí ấy, thì anh em sao chép cái này và lên ChatGPT hỏi. Đấy, và mọi người sẽ hiểu được cái from đấy nó nói về cái việc gì. Thì ở đây mình đang có rất là nhiều kho from cho anh em. Ví dụ như có cả from cho Nano nữa mọi người nhé. Đấy, có cả from cho Sedan này, Nano này, hoặc là Click nữa. Có hơn 10.000 mẫu from cho anh em tham khảo đây. Ví dụ như là mẫu cho anh em là có thể là tạo bán hàng này, sản phẩm này. Đây, đấy, mọi người copy cái này vào thôi. Đấy là xong mọi người nhé. Quay trở lại đối với phần video. Thì mọi người mà muốn xem lại cái video về motion control thì anh em xem ở kênh YouTube giúp mình. Anh em lên YouTube anh em gõ là Revit API nhé, tìm đúng cái mặt của mình và anh em xem lại cái video là hướng dẫn sao chép motion control. Một là sử dụng đối với hình ảnh, hai là mọi người thể sử dụng API kết nối với N8N. Thì hôm nay mình cũng hướng dẫn hai video này tạo thành trong một video này thôi mọi người nhé. Đầu tiên này, anh em phải tải cái video ảnh của anh em lên. Ở đây mình đã chuẩn bị 3 ảnh. Anh em chọn giúp mình là Sedan nhé. Mình có hai chế độ là Sedan 2.0 và Sedan 2.0 Fast. Thì anh em có thể là lựa chọn gói nào cho nó phù hợp. Đấy, tùy theo giá thành và tùy theo giá của anh em. Đấy, ở đây mình đã tải lên 3 ảnh rồi. Ví dụ là mình sẽ sử dụng ảnh đầu tiên là ảnh 1. Đấy, mọi người anh em có thể thấy này. Đầu tiên mình sẽ bắt đầu nhá. Đây, ảnh 1 mình sẽ bắt đầu với một cái khung cảnh của là toàn thành phố Hà Nội. Sau đấy ảnh 2 nó sẽ là cái ảnh của mình. Đấy, đây là một hệ sinh thái của Revit API bao gồm có dubbing, text to speech, N8N và tự động tạo ảnh, tạo video. Đấy, và có mặt của mình. Đây mình sẽ add cái banner của mình vào trong một cái khung. Đây, gọi là khung này. Khung biển quảng cáo đi, ở giữa ngã tư Phạm Ngọc Thạch của Hà Nội. Đấy, thì anh em thể add cái này vào. Thì bây giờ mình sẽ có một cái prompt như thế này nhá. Thì anh em có thể là nhờ ChatGPT nó viết, hoặc là anh em có thể là mô tả ý tưởng của anh em cơ bản như thế này. Thì ở đây mình sẽ mô tả sơ qua ý tưởng của mình, tức là mình sẽ ép cái ảnh banner của mình vào trong cái biển quảng cáo và bắt đầu quay từ góc quay của ảnh thứ nhất. Thì để anh em làm được ấy thì bình thường anh em sẽ ấn ở đây, phải ấn kiểm tra nha mọi người, để đọc này. Cần kiểm tra trước khi tạo thì anh em ấn kiểm tra giúp mình. Sau khi kiểm tra nếu 3 cái ảnh này hợp lệ đối với Sedan thì nó mới cho tạo mọi nhé. Còn nếu không hợp lệ thì tự động nó sẽ trả về cho mọi người là không hợp lệ và mình sẽ không tạo được với ảnh này. Và anh em có thể là lựa chọn này, khung thời gian 5 giây, 8 giây, 15 giây. Chế độ ở đây mình sẽ chọn là chế độ 480 cho nó rẻ nhá. Mình sẽ chọn là 10 giây và mất 150 credit. Và anh em có bật hay tắt âm thanh thì anh em chọn ở đây. Đây mình đã bật nhá. Đây là bật nhá, còn đây là tắt mọi người nhá. Mình sẽ bật âm thanh lên và bao gồm nó sẽ tạo ra có cả những âm thanh. Thì mọi người nhớ này, khi mà mọi người ấn generate ở đây ấy, thì tự động cái a-image này đối với from ở trong này nó sẽ tự động nó sẽ nhận là lát nữa mình sẽ hướng dẫn đối với N8N. Còn bây giờ là mọi người đọc có thể đọc ở đây. Khi tạo ấy mọi người nhớ là tab cái tên này vào. Ví dụ như đây là a-image 1 đúng không? Thì anh chỉ cần là ấn lại image 1 đây. Đấy. Sau khi tải dây rồi, mình sẽ ấn tạo video. Thì anh em đợi đâu đó khoảng tầm là 5 đến 10 phút thì nó sẽ tạo ra mọi người một video.
Đấy, anh em có thể thấy không? Đây là cái video nó đã tạo ra rồi mà nhá. Mình đang sử dụng đây là 10 giây. Đấy, thì đây chính là cái bước làm thủ công. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho anh em làm tự động đối với sedan. Làm tự động đối với sedan thì cái workflow này mình sẽ hướng dẫn và chia sẻ miễn phí cho anh em ở trên cái trang là N8N. Anh em có thể truy cập vào cái trang này. Anh em ấn vào N8N template thì lát nữa mình sẽ up cái link video và cái đường link giống như là những cái phần đây mọi người có thể thấy này, đăng bài tự động đây mình đã gửi file cho anh em rồi. Anh em có thể xem lại cái video từ video thứ 3 và xem lại cái video này mọi người nhé. Thì lấy cái file JSON này và ép trong N8N và anh em vừa học vừa làm. Đấy, thì cái file này mình đã chia sẻ miễn phí rồi. Thì video này mình cũng chia sẻ miễn phí cho anh em luôn, đúng ở trên là n8n.template luôn mọi nhá. Thì để bắt đầu được một cái workflow này ấy, thì bắt đầu là anh em mình có một cái trigger là mình sẽ để trigger đầu tiên này thôi. Tại workflow này là đang đơn giản. Mình ở đây mình đã chuẩn bị cho mọi người là 3 cái hình ảnh. Như 3 cái hình ảnh mà khi nãy mình có chia sẻ, có giới thiệu anh em đấy ạ. Đây là một hình ảnh này, banner của mình này, về hệ thống Revit API này. Đây là hình ảnh của ngã tư Phạm Ngọc Thạch này. Hai hình ảnh nó không được tỷ lệ đồng nhất lắm với nhau, nên là nếu mọi người làm ấy, thì nên đồng nhất với nhau mọi người nhé. Đấy, hình ảnh của Phạm Ngọc Thạch này, hai nữa là hình ảnh của Bờ Hồ này. Và bắt đầu là mình sẽ yêu cầu là gắn ảnh 3 lên biển quảng cáo 2 và chuyển cánh từ bắt đầu từ hình ảnh 1. Thì ở đây mình đang ghi sai từ nhá mọi người nhá, ghi sai từ nên kết quả là nó không lấy từ image 1 mọi người nhé, sorry anh em. Đấy, bắt đầu là mình sẽ sử dụng một nốt code để nó chia ra thành 3 item. Item 1 là ảnh 1, item 2 là ảnh 2 và item 3 là ảnh 3. Đây, mọi người thể thấy này, đầu tiên là một item. Sau đấy nó đã chia ra được thành 3 item và mình sẽ sử dụng loop. Loop ở đây bắt đầu là mình sẽ cho AI nó sẽ phân tích cái hình ảnh của mình. Đây chính là một cái from. Đấy. From nào là phong cách này, góc quay này, góc máy này, về chất liệu của hình ảnh này. Đấy thì anh em có thể là sử dụng cái from của mình, hoặc là anh em có thể là cho ChatGPT nó viết lại cái from này và anh em để mong muốn được xem là kết quả nó ra như thế nào. Thì sau khi phân tích xong ấy, nó sẽ trả cho mọi người một cái output là 3 cái hình ảnh. Sau bắt đầu là mình sẽ sử dụng một nốt code để gộp 3 cái thông tin, 3 cái chất liệu của hình ảnh đấy và 3 cái phong cách của hình ảnh đấy để tạo thành một item. Sau khi tạo thành một item rồi thì bắt đầu mình lại cho AI agent để đọc lại kết quả phân tích hình ảnh đấy và dựa vào yêu cầu đầu vào, tức là cái yêu cầu mà mình muốn là gắn ảnh 3 lên ảnh biển quảng cáo ảnh 2 đấy ạ. Bắt đầu từ ảnh 1, nhưng mà cái ảnh 1 ở đây mình đang ghi bị lỗi, sorry anh em. Image 1 từ mình đang ghi bị sai từ này. Đấy. Đối với cấu trúc from thì anh em nên nhớ nhá, đối với làm tự động thì anh em sử dụng là A còng, khi nãy mình có hướng dẫn anh em đấy ạ. Đối với làm tự động thì anh em có thể là đọc hướng dẫn nhá, sử dụng A còng image 1, nhưng mà đối với làm tự động thì anh em lại phải sử dụng cái này giống mình. Đây, 3 cái này nhá, 3 cái gạch lớn hơn này, bằng này image 1, image 2 và image 3 này. Đấy. Thì đây chính là cái from mình để cho AI agent nó đọc được 3 cái hình ảnh và yêu cầu đầu vào và nó sẽ viết from cho anh em. Thì để nó hiểu được cái ý của mình muốn như thế nào này và cái hình ảnh của mình muốn là xuất hiện bắt đầu từ đâu và kết thúc ở đâu. Thì đây chính là cái from mà anh em nên nhớ nhá, không sử dụng A còng ở đây mà mọi người thay bằng cái này giúp mình. Nên nhớ là để bắt buộc là để AI agent nó ta viết ra from và cho sedan nó nhận nhá, chứ không là sedan nó sẽ nhận A còng thì nhiều khi nó sẽ bị lỗi và nó sẽ không hiểu được đâu là A còng image 1, A còng image 2. Tiếp tục mình sẽ sử dụng nốt code để lấy lại một cái from sạch. Đấy mọi người nhá, một cái from sạch tức là sẽ không bao gồm xuống dòng rồi các ký tự linh tinh nữa. Ví dụ hoặc là dấu ngoặc kép, dấu ngoặc đơn là from cho AI, cho sedan nó cũng không nhận. Tiếp tục mọi người sử dụng cho mình một cái endpoint để tạo với sedan. Mọi người sử dụng là ai.revitapi.com v1 sedan generate. Thì đối với phần này thì anh em lại vào trong phần N8N, anh em ấn vào phần trong phần app.revitapi.com. Anh em chọn giúp mình là API nhé, kéo xuống phần là video generate thì anh em chọn giúp mình là sedan 2.0 hoặc là sedan 2.0 phát thì tùy model nhé. Thì với đây ví dụ như model 2.0 thì anh em sử dụng model này. Đấy, 2.0 thì anh em sử dụng lại model này và copy toàn bộ cái CL. Sorry anh em là ở đây là đối với video thì chỉ sử dụng đối với link này, vel này hoặc là link và vel thôi mọi người nhé, hoặc là group. Thì ở đây đối với anh em làm sedan ấy thì anh em phải thay cái này video này thành sedan giúp mình. Đây giống như cái này đã chia sẻ miễn phí cho anh em rồi, sedan hai sedan ở đây. Body thì phần body này
Body mình sẽ sử dụng prompt vừa do AI agent nó tạo ra. Image mình sẽ sử dụng là ba cái ảnh kia, ba cái ảnh mà đầu vào đấy ở node edit fill mà mình vừa mới hướng dẫn cho anh em lúc đầu ấy. Thì tỷ lệ tạo ra mình sẽ sử dụng là 16:9. Speed là phát. Đấy, sedan model mình sử dụng là 2.0, anh em sử dụng 2.0 phát thì anh em sử dụng là 2.0 phát. Thời gian thì sử dụng mình đang muốn tạo ra 8 giây thôi cho nó rẻ. Đấy. Hoặc là mode thì bây giờ mình sử dụng là image to video nhé, i2v. Chất lượng mình sẽ tạo là 480 thôi. Mọi người muốn có audio hay không? Nếu mà không có audio thì mọi người để đây là full. Đấy, audio bằng full. Còn nếu mà mọi người có muốn thì là sử dụng audio bằng true. Thì đây nhá, prompt của nó đây nhá, nó viết ra như thế này nhá. Mọi người nhớ này, nhớ cái phần này giúp mình với nhá. Không sử dụng a còng đối với prompt. Đấy, sau khi mọi người tiếp tục mọi người quay trở lại cái phần trang này, vào phần trang API chúng mình. Lấy xong rồi mọi người kiểm tra trạng thái job ID. Thì ở đây mọi người sử dụng cái endpoint này nhá, job ID đây. Thì đối với cái endpoint này thì mọi người có thể lấy đây, đây chính là cái endpoint mẫu. Đây, cái URL hiện tại đây, api.serviceapi.com, base URL mọi người nhá, copy cái này. Và em nào tạo API key ở đây, copy cái này, tạo API key ở đây và sử dụng API key. Và mọi người có thể là thay cái API key ở trong cái phần là Authentic và beer, nhớ là vẫn phải beer này, và đây là cái API key của anh em thay vào trong đây. Thì đối với phần này thì mình hướng dẫn anh em rất là nhiều rồi. Thì có một là rất là nhiều cách. Một là anh em có thể là đây, anh em có thể là bật header. Đấy, thêm đây là au, đây là beer, đấy xong bắt đầu là thêm API key của anh em vào. Hai là mọi người sử dụng cách thứ ba, chọn thứ ba này, header. Đấy, và ở đây mình đã có rồi. Đấy, mình sẽ tạo. Sau đấy nó sẽ trả cho mọi người một cái video mọi người nhé. Thì video nó vừa tải về, video mình vừa tạo ra nó chính là cái video này. Đấy, anh em để ý nhá. Một là do video của mình lựa chọn nó khá là ngắn, mình để đây có 8 giây thôi. Hai là mọi người nhớ không, khi nãy mình để cái image nó bị lỗi. Đấy. Cái image 1 đấy nó bị lỗi từ bị lỗi chính tả thôi, nên là anh em thông cảm, nó sẽ không bắt đầu từ hình ảnh 1 nữa. Và đây chính là video nó tạo ra mọi nhé. Đấy, thì nhiều khi anh em có thể là thấy nó sẽ khác so với cái hình ảnh gốc, nhưng mà đây là do AI nó tạo ra mọi người nhé, nên là nhiều khi mình sẽ không kiểm soát được chất lượng, cũng không kiểm soát được. Nhưng mà đối với như thế này nhiều khi nó độc lạ cũng hay. Hoặc là anh em có thể xem cái video mà mình đã tạo ra đây nhá, đây chính là hai cái video mình test, mọi người thể thấy này. Thì đây mình chỉ là sử dụng một hình ảnh thôi và mình sẽ nói prompt cực kỳ là đơn giản. Hoặc là anh em có thể là xem là ứng dụng để tạo đối với video quảng cáo sản phẩm. Thì đây chính là cái mặt của mình add mặt của mình, add một cái hình ảnh nồi cơm điện Lock and Lock vào và bắt đầu là yêu cầu nó viết prompt để mô tả quảng cáo video, về quảng cáo sản phẩm. Nhưng mà có một vấn đề ở đây là giọng của nó không phù hợp với giọng tiếng Việt, và thứ hai nữa là về cái phần là caption của nó sẽ không phù hợp. Nên bây giờ cách tốt nhất để anh em mà quảng cáo sản phẩm ở đây ấy, là anh em phải tạo ra những âm thanh, những video nhạc nền đối quảng cáo thôi. Còn về phần giới thiệu anh em có thể bằng voice ấy, anh em có thể là tạo từ những cái con AI khác, text to voice khác mọi người nhé. Và mình sẽ chèn hai cái đấy, sử dụng đắp cắt và chèn vào, chứ mình sẽ không sử dụng cùng một và mình sẽ không add voice vào trong prompt, add text vào trong prompt mọi người nhé. Chào anh em, nay lên cho mọi người một nồi cước phẳng của Lock and Lock. Những cái thiết kế tiêu gang này là theo ống thôi, màn trên cắm đất, một chắp cước nhạt, nấu ôm hay làm bằng đều cắn đứt hết. Hồi núi bỏ lên như ngọt, hóng nút muối lên, cong chân đều thơm từ hát. Anh em nào thích sở tinh tế và thiên lị thì múc nha em này về này. Quá. Đấy, thì cái video này do sedan nó tạo ra chất lượng cực kỳ là kém, và anh em có thể bây giờ đây là một cái kinh nghiệm và anh em sẽ không thêm cái phần voice của anh em vào trong đây. Đấy, mình sẽ edit sau. Thì đấy chính là toàn bộ hai cách mà hôm nay mình hướng dẫn cho anh em. Một là cách tự động hóa, hai là cách thủ công. Thì cái prompt này, cái workflow này mình sẽ chia sẻ cho anh em nhé. Thì anh em nào mà có nhu cầu về học về N8N hoặc là chưa biết về N8N thì anh có thể xem ở trên kênh YouTube của mình, hoặc là sử dụng những cái model AI hệ sinh thái của Base API, lấy API key cho N8N này, hoặc là chưa có tài khoản N8N thì sử dụng là n8n.ravidapi.com, chưa có nhé. Hoặc là anh em phải sử dụng là AI Wrapping, dịch và lồng tiếng mọi video từ nước ngoài sang tiếng Việt giúp mình. Ở đây mà chi phí chỉ có 1.000 cho một video thôi. Thứ hai nữa, text to speech hoặc là tạo ảnh tạo video là cái model mà mình vừa mới hướng dẫn anh em ở đây là app.ravidapi.com ấy. Anh em nào mà thấy video này hay mà hữu ích thì anh em thả tim thả comment xuống dưới cho mình nhé. Xin chào mọi người.